Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Zina TV giải trí tổng hợp. Hôm nay, tôi xin kể cho các bạn câu chuyện có tựa đề là Bí ẩn ngôi nhà ven sông. Trong vùng ngoại ô yên tĩnh của một thị trấn miền Tây Việt Nam, có một ngôi nhà ven sông đã tồn tại nhiều năm, mang trong mình những câu chuyện huyền bí. Những người dân địa phương luôn truyền tai nhau về những điều kỳ lạ và hiện tượng siêu nhiên liên quan đến ngôi nhà này. Một trong những câu chuyện đáng sợ nhất là về Lan và Hoàng, một đôi trẻ dọn đến sống trong ngôi nhà này và gặp phải những sự kiện rùng rợn không thể giải thích. Một đêm tối trời và mưa bão, Lan và Hoàng lái xe trở về sau buổi chiếu phim muộn. Họ đã hẹn hò vài tháng và quyết định bắt đầu cuộc sống mới cùng nhau. Trên đường về nhà, khi đi qua những con đường ngập nước và mưa tầm tã, họ trò chuyện vui vẻ về tương lai. Đột nhiên, Lan đạp mạnh phanh, khiến xe dừng lại đột ngột. "Em thấy gì vậy?" Hoàng hỏi, bối rối. "Em nghĩ em nhìn thấy thứ gì đó trên đường." Lan trả lời, mắt nhìn chăm chăm vào màn mưa. "Nhưng nó biến mất rồi." Hoàng nhún vai, và họ tiếp tục lái xe về nhà. Đến căn nhà mới ven sông, cả hai đều mệt mỏi và nhanh chóng đi ngủ. Ngày hôm sau, Lan ra ngoài làm việc vặt, trong khi Hoàng ở nhà sắp xếp đồ đạc. Khi anh đang sắp xếp chén đĩa trong bếp, anh nghe thấy một tiếng động kỳ lạ như có ai đó đang gõ vào tường. Anh đi kiểm tra, nhưng không thấy ai. Đến tối, khi Lan về nhà, cô nhận thấy Hoàng có vẻ căng thẳng. Khi cô hỏi, anh kể về tiếng gõ kỳ lạ. Lan cười, nói rằng có lẽ chỉ là ống nước thôi. Nhưng Hoàng không thể thoát khỏi cảm giác bất an. Đêm đó, khi họ đang nằm trên giường, Lan đột nhiên ngồi dậy. "Hoàng, anh có thấy không?" Cô hỏi, giọng run rẩy. "Thấy gì?" Hoàng ngái ngủ hỏi lại. "Em thấy một bóng người đứng ở góc phòng." Lan nói, mắt nhìn chằm chằm vào bóng tối. Hoàng bật đèn và kiểm tra, nhưng không có ai ở đó. "Có lẽ chỉ là một giấc mơ thôi," anh nói, cố trấn an cô. Nhưng Lan vẫn cảm thấy không yên tâm, cảm giác rằng họ không ở một mình trong căn nhà mới này. Trong vài tuần tiếp theo, những chuyện kỳ lạ tiếp tục xảy ra. Họ nghe thấy tiếng bước chân khi không có ai ở đó, đồ vật di chuyển một cách bí ẩn. Và cả hai đều thoáng thấy bóng người trong bóng tối. Một ngày nọ, khi Lan ở nhà một mình, cô nghe thấy tiếng gõ lần nữa, lần này to và gấp gáp hơn. Cô theo dõi tiếng động và phát hiện ra một ngăn bí mật trong tường. Bên trong là một quyển nhật ký cũ. Khi đọc, Lan phát hiện nhật ký thuộc về một cô gái trẻ đã sống trong căn nhà nhiều năm trước. Cô gái đã yêu một người đàn ông nhưng bị anh ta phản bội. Và cô đã tự kết liễu đời mình trong căn nhà này. Hồn ma của cô gái chính là người gây ra những tiếng động và di chuyển đồ vật, luôn theo dõi Lan và Hoàng. Nhưng tại sao cô ấy lại làm như vậy? Phải vài ngày sau Lan mới tìm ra lý do. Cô gặp một ông lão trong làng, người đã sống ở đây nhiều năm và biết rõ về ngôi nhà. Ông kể rằng cô gái trẻ từng có một người bạn thân, người đã hứa sẽ không bao giờ rời bỏ cô. Nhưng khi cô gái chết, người bạn đó đã biến mất, không bao giờ được nhìn thấy nữa. Lan nhận ra rằng hồn ma của cô gái trẻ cố gắng liên lạc để tìm kiếm người bạn đã mất. Cô và Hoàng quyết định giúp hồn ma tìm người bạn của mình. Sau một thời gian nghiên cứu, họ tìm thấy người bạn của cô gái, giờ đã là một cụ bà sống trong nhà dưỡng lão. Khi họ đến thăm và giải thích tình hình, cụ bà rất vui mừng. Bà chưa bao giờ quên người bạn thân yêu của mình và luôn hối tiếc vì không có mặt bên cạnh cô trong lúc khó khăn. Với sự chúc phúc của cụ bà, Lan và Hoàng tổ chức một buổi gọi hồn trong căn nhà của họ, gọi hồn ma của cô gái trẻ. Khi hồn ma hiện lên, họ thấy cô không còn u sầu nữa, mà thay vào đó là sự nhẹ nhõm và biết ơn. Hồn ma của cô gái trẻ cuối cùng cũng được giải thoát, và ngôi nhà trở lại yên bình. Câu chuyện về ngôi nhà ma ám bên sông nhanh chóng trở thành huyền thoại trong thị trấn. Người dân vẫn thường kể lại những gì họ nghe và thấy, như tiếng động kỳ lạ từ công viên và những hình ảnh ma quái lảng vảng. Ngôi nhà trở thành một phần của truyền thuyết đô thị, một câu chuyện mà không ai dám khẳng định là thật, nhưng cũng không ai dám phủ nhận hoàn toàn. Trên đây là video kể chuyện Bí ẩn ngôi nhà ven sông, các bạn cảm thấy thế nào? Các bạn thấy hay thì cho mình xin một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để mình rút ra nhiều kinh nghiệm cho các video sau. Xin cảm ơn các bạn
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.